Masai Mara, vùng đất hoang dã, nơi sự sống và cái chết diễn ra từng giây. Tại đây, những cuộc chiến sinh tồn khốc liệt giữa sư tử, báo ghê pa, linh cẩu, chó rừng và đà điểu không bao giờ dừng lại. Đằng sau mỗi cuộc đi săn không chỉ là bữa ăn, mà còn là những màn trả thù đầy chết chóc khi kẻ yếu trở thành con mồi của kẻ mạnh. Cảnh tượng săn đuổi nghẹt thở, những trận chiến giành lãnh thổ và sự khắc nghiệt của thiên nhiên tạo nên một bức tranh sống động về vòng tuần hoàn sinh tử. Hãy cùng chúng tôi bước vào thế giới Masai Mara hoang dã, nơi mỗi khoảnh khắc đều là thử thách sinh tồn và chỉ những kẻ mạnh nhất mới có thể tồn tại. Chào mừng đến với Masai Mara và những cuộc báo thù hoang dã. Đây là châu Phi, lục địa của những mâu thuẫn khắc nghiệt. Thảo nguyên trải dài đến tận chân trời. Một biển vàng rực rỡ. Khu rừng thưa thớt râm mát. Một nơi ẩn náu cho sự sống. Và những dãy núi đá cằn cỗi cùng sa mạc khô cằn. Trong khung cảnh khắc nghiệt này, sự sống và cái chết chỉ cách nhau một hơi thở. Đây là ngôi nhà chung của vô số sinh vật. Những con voi khổng lồ lặng lẽ băng qua sông, ngựa vằn và linh dương chen lấn giành cỏ tươi, trâu tụ tập thành một khối thép bất khuất. Nhưng nơi này cũng là lãnh địa của những loài săn mồi kiêu hãnh. Sư tử, báo, linh cẩu luôn rình rập chờ cơ hội ra đòn kết liễu. Trong thế giới đó, khỉ đầu chó nổi bật như những chiến binh ồn ào và hung hãn sống theo bầy đàn lớn trải dài khắp nhiều vùng đất. Mỗi bước đi của chúng đều là một thử thách, và mỗi cuộc chạm trán đều có thể biến thành một trận chiến tàn khốc. Ở châu Phi, sự sống còn không bao giờ là điều chắc chắn. Mỗi khoảnh khắc đều có thể bùng nổ thành một cuộc đấu tranh sinh tử, nơi những kẻ bất cẩn phải trả giá bằng mạng sống của mình. Mặt trời dần lên cao, ánh sáng tràn ngập thảo nguyên khô cằn. Những chú khỉ đầu chó bắt đầu hành trình hàng ngày của mình. Một cuộc săn tìm thức ăn kéo dài hàng giờ. Chúng len lỏi qua những bụi cây gai góc, treo cây và đào bới trong cát để tìm trái cây chín, côn trùng hoặc bất cứ thứ gì có thể nhét vào bụng. Ngay cả khi may mắn, một tổ trứng chim hay một con thằn lằn nhỏ cũng không thể thoát khỏi nành vuốt của chúng. Khỉ đầu chó là loài ăn tạp bậc thầy. Khả năng ăn mọi thứ đã giúp chúng sinh tồn trong những môi trường khắc nghiệt nhất ở châu Phi. Từ thảo nguyên mênh mông đến những sườn núi đá cằn cỗi. Một con trưởng thành có thể nặng tới 30-40 kg với thân hình rắn chắc như thép và nanh, dài hơn cả những con sói cùng kích thước. Dưới ánh nắng mặt trời, khuôn mặt đen đúa và đôi mắt ranh mãnh của chúng tỏa sáng với vẻ kiêu ngạo không thể nhầm lẫn.
xã hội của chúng cũng khắc nghiệt như môi trường xung quanh. Những đàn lên đến 100 cá thể, luôn bị một con đực thống trị với sức mạnh và sự hung hăng. Con cái chăm sóc con non nhưng cũng phải chịu sự thống trị của những con mạnh hơn. Vào mùa giao phối, những trận chiến dữ dội giữa những con đực thường nổ ra. Con thua cuộc bị buộc phải rút lui, nhưng lại ngai vàng cho con chiến thắng. Tiếng gầm vang vọng giữa sự hối hả. Hai con đực trưởng thành đối mặt nhau, cơ bắp cuồn cuộn, nanh sáng rực dưới ánh nắng giữa trưa. Chúng lao vào nhau. Những con cái ôm chặt con non, lùi sâu vào vòng tròn bên ngoài, ánh mắt tràn ngập nỗi sợ hãi và sự cam chịu. Cuộc phô diễn sức mạnh kéo dài cho đến khi một con chịu thua, bỏ chạy với tiếng hú mừng chiến thắng. Sự hung dữ đó không chỉ là cuộc chiến giành vị trí. Đó là cuộc chiến để truyền máu. Và đối với những con cái trong đàn, chiến thắng của kẻ mạnh đồng nghĩa với việc bị buộc phải khuất phục, bởi con đực đầu đàn luôn có quyền sinh sản độc quyền. Ở đây, quy luật tàn khốc của tự nhiên được bộc lộ rõ ràng nhất. Sức mạnh quyết định tất cả và sự sống còn của cả đàn phụ thuộc vào kẻ thống trị. Và cũng chính bản tính hung dữ đó đã khiến loài khỉ đầu chó không ngần ngại đối đầu với bất kỳ loài nào. Chúng sẵn sàng thách thức linh cẩu, sư tử và thậm chí dám tấn công để cướp mồi. Cả đàn khỉ đầu chó có thể trở thành một đội quân hung dữ, sẵn sàng tấn công bất cứ kẻ nào dám xâm lược. Vậy, liệu có ai đủ mạnh để ngăn cản chúng không? Câu trả lời là có. Trong khi lũ khỉ đầu chó vẫn đang đắm chìm trong tiếng ồn ào của những màn biểu diễn, cách đó không xa, một bóng người đang lặng lẽ ẩn núp dưới tán một cây lớn. Báo Hoa Mai, con sói đơn độc kiêu hãnh của thảo nguyên. Trái ngược với tiếng ồn ào của lũ khỉ đầu chó, Báo Hoa Mai là hiện thân của sự im lặng tuyệt đối. Bộ lông vàng óng của nó được bao phủ bởi những sợi lông đen. Một lớp ngụy trang hoàn hảo biến nó thành một cái bóng hòa vào ánh sáng mô phỏng của khu rừng thưa thớt. Với thân hình gầy gò, vạm vỡ, nặng từ 50 đến 90 kg, Báo Hoa Mai có thể chạy nước suốt với tốc độ hơn 60 km, hoặc trong một khoảng cách ngắn vừa đủ để tung ra một đòn chí mạng nhanh như chớp. Nhưng hôm nay, nó không đơn độc.
Trên một cành cây cao được che chắn bởi tán lá dày là một chú báo hoa mai con. Đối với báo mẹ, đó là nơi an toàn nhất, vì chỉ có báo hoa mai mới có khả năng bế con lên những cây cao, tránh khỏi móng vuốt của sư tử, linh cẩu hay chó hoang. Khả năng leo trèo tuyệt vời này chính là vũ khí bí mật giúp báo hoa mai sinh tồn, khiến chúng trở thành một trong số ít loài săn mồi có thể giấu chiến lợi phẩm trên ngọn cây để tránh bị cướp. Để giữ cho con non sống sót, báo mẹ buộc phải rời đi tìm thức ăn. Thế giới ngoài kia thật khắc nghiệt, và chỉ một sai lầm nhỏ cũng có thể chấm dứt dòng máu. Giữa đám cỏ thảo nguyên đung đưa, nó ngồi xổm trên mặt đất khô cằn. Từng thớ cơ cuộn tròn dưới bộ lông vàng óng điểm xuyết những bông hoa. Đôi mắt sáng quắc của nó nhìn chằm chằm vào một con linh dương Impala vừa tách khỏi đàn, cúi xuống gặm cỏ một cách vô tư. Nó thở hổn hển, chất lỏng nóng hổi vẫn còn vương lại trong kẽ răng. Chiến lợi phẩm là của nó, và đó là sự đảm bảo sống sót cho đứa con đang chờ đợi trên cành cao. Nó đã mang lại sự sống cho đứa con của mình. Âm thanh lớn hòa lẫn với tiếng gió thật khác lạ. Và rồi tiếng hét trẻ con của đứa con xé toạc lồng ngực nó. Không một chút do dự, cơ thể con linh dương Impala ngã xuống đất với một tiếng thịt. Toàn bộ cơ thể mẹ nó căng cứng, lao đi như một mũi tên sống, xuyên qua đám cỏ khô. Quanh bụi cây, lũ khỉ đầu chó tru lên, đôi mắt đỏ sực ánh lên vẻ tàn nhẫn. Đối với chúng, trêu chọc hay giết chết một chú báo con không chỉ là trò tiêu khiển, mà còn là cách để xóa bỏ những nguy hiểm trong tương lai. Nhưng một con trong số chúng đột nhiên quay lại, nó hét lên hoảng hốt, báo mẹ lao tới. Một cú vồ, hàm nghiến chặt, tiếng hét bị bóp nghẹt, biến mất. Chỉ còn lại sự yên lặng chết chóc. Đó là một bài học cay đắng cho những kẻ vượt quá giới hạn. Và là minh chứng cho sức mạnh tuyệt đối của bản năng làm mẹ, sẵn sàng biến một kẻ săn mồi thầm lặng thành một cơn bão dữ dội để bảo vệ sinh vật nhỏ bé của mình. Nhưng cơn giận dữ đó sớm nhường chỗ cho tình mẫu tử. Cô từ từ tiến lại gần, khẽ khàng trấn an. Trong thảo nguyên khắc nghiệt, nơi cái chết ẩn núp sau mỗi ngọn cỏ, đây là khoảnh khắc hiếm hoi mà sự sống được bảo vệ bởi sức mạnh tuyệt đối của tình mẫu tử. Câu chuyện này cuối cùng không chỉ là sự trả thù. Đó là một bài học về sự cân bằng quyền lực mong manh trên thảo nguyên châu Phi.
lũ khỉ đầu chó với sức mạnh của số đông đã quên mất vị trí của mình trong chuỗi thức ăn. Chúng đã thách thức một quy tắc cổ xưa hơn cả chính loài mình. Ở đây có những ranh giới không bao giờ được vượt qua. Ranh giới của lãnh thổ, ranh giới của quyền lực, và ranh giới cuối cùng được bảo vệ bởi móng vuốt và cơn thịnh nộ chính là tình mẫu tử. Bất cứ ai đủ ngu ngốc để vượt qua nó sẽ phải đối mặt với cơn thịnh nộ mà họ không bao giờ tưởng tượng được. Trong thảo nguyên khắc nghiệt, nơi cái chết ẩn núp sau mỗi ngọn cỏ, đây là khoảnh khắc hiếm hoi mà sự sống được bảo tồn bởi sức mạnh tuyệt đối của tình mẫu tử. Nhưng để cứu sinh vật nhỏ bé đó, báo mẹ đã phải trả giá. Xa xa dưới gốc cây, xác linh dương đầu bò mà nó bỏ lại giờ đây đang gửi đi tiếng gọi tử thần trong không trung. Và trên thảo nguyên, không một tiếng gọi nào không được đáp lại. Từ trong bóng tối, những bóng người xuất hiện. Những con linh cẩu. Tiếng cười nịnh hót hoang dã của chúng xé toạc sự im lặng thiêng liêng. Chúng là những kẻ cơ hội của thảo nguyên, những kẻ dọn dẹp tàn nhẫn, luôn dõi theo những bi kịch và chiến thắng của kẻ khác. Chúng không cần tốc độ bùng nổ của báo hoa mai hay sức mạnh vồ mồi của sư tử. Vũ khí của chúng là sức bền và bộ hàm với cú cắn mạnh nhất trong số các loài ăn thịt châu Phi, đủ sức nghiền nát xương đùi của một con trâu. Giống như khỉ đầu chó, linh cẩu nổi tiếng với sự liều lĩnh, sẵn sàng thách thức bất kỳ loài nào, ngay cả khi đối thủ mạnh hơn gấp nhiều lần. Sự liều lĩnh đó kết hợp với bản tính sống chen chúc đã khiến chúng trở thành một trong những thế lực đáng sợ nhất trên thảo nguyên. Một con linh cẩu trưởng thành có thể nặng tới 70 kg với thân hình ngắn, mập mạp và vai cao, khiến nó nghiêng người về phía trước, như thể luôn sẵn sàng vồ mồi và xé xác. Đặc biệt, xã hội của chúng theo chế độ mẫu hệ. Con cái to lớn hơn, hung dữ hơn và có mặt quyền lãnh đạo tuyệt đối. Đây là một trong số ít loài ăn thịt mà con cái chiếm ưu thế và quyền lực đó được truyền lại cho dòng dõi mẹ. Không chỉ giỏi bắt mồi, linh cẩu còn là những thợ săn lão luyện. Khi hợp sức, chúng có thể hạ gục ngựa vằn, trâu rừng và thậm chí khiến sư tử phải dè chừng. Nhiều lần trên thảo nguyên, người ta đã chứng kiến một cảnh tượng tưởng chừng như không thể. Một bầy linh cẩu liều lĩnh vây quanh vị vua đơn độc.
Chúng không hề sợ hãi, từng bước một tiến lại gần. Nhè nành tiếng gầm gừ hòa lẫn tiếng hú hoang dã vang vọng khắp thảo nguyên. Sư tử gầm rú ầm ĩ, nhưng sức mạnh ấy dần bị nuốt chửng bởi sự ngoan cố tập thể. Nhiều lần, những kẻ được gọi là bá chủ bị buộc phải rút lui, bỏ lại chiến lợi phẩm và nỗi cay đắng. Một buổi chiều nóng nực, một con sư tử vừa hạ gục con mồi. Cơ thể nó vẫn còn phập phồng theo từng hơi thở gấp gáp khi bóng tối run rẩy và chuyển động. Những cặp mắt vàng lóe lên trong cỏ. Liên cẩu, hàng chục con ập đến như một cơn ác mộng. Chúng không lao vào ngay lập tức. Chúng từ từ khép lại vòng tròn, từng con một tiến lên, đầu cúi thấp, vai ngẩng cao, nhè nành và cười điên cuồng. Tiếng cười thè thé vang lên thành một điệp khúc hỗn loạn, át đi tiếng gió rít qua thảo nguyên. Sư tử gầm lên ầm ĩ, lao tới hạ gục một kẻ liều lĩnh. Cuộc chiến trở nên hỗn loạn. Sức mạnh tuyệt đối của một cá thể hùng mạnh đã bị nghiền nát ngay lập tức bởi sự kiên trì và liều lĩnh của cả bầy. Cuối cùng, cơ thể vàng son phải dừng lại. Nó buộc phải bỏ lại chiến lợi phẩm, rút lui trong oán hận, để lại bữa tiệc máu cho những kẻ cơ hội. Trên thảo nguyên, vinh quang không thuộc về kẻ mạnh nhất mà thuộc về kẻ ngoan cố nhất. Và trong trò chơi tàn khốc đó, linh cẩu là một bằng chứng sống. Và rồi, chỉ cách nhau vài trăm mét, thảo nguyên chứng kiến hai thái cực. Một bên là bữa tiệc hỗn loạn của những kẻ cơ hội, bên kia là vòng tay dịu dàng của tình mẫu tử. Ở vùng đất khắc nghiệt này, sự tàn khốc và vẻ đẹp thiêng liêng luôn song hành. Chính nghịch lý này đã định hình châu Phi kể từ khi nó ra đời. Đường chân trời nhuộm vàng khi thảo nguyên bừng sức sống. Bên dưới những bụi cây, một đàn sư tử nằm nghỉ ngơi, bộ lông nâu vàng hòa quyện với bụi đất. Những con sư tử cái nằm cạnh nhau, mắt nhắm hờ, nhưng vẫn dõi theo từng chuyển động tinh tế trên cỏ. Chúng là hiện thân của sức mạnh, trí tuệ và những mối liên kết gia đình bền chặt, trải dài qua nhiều thế hệ sinh tồn trong tự nhiên. Trong bầy, sự gần gũi chính là sự sinh tồn, gắn kết chúng lại với nhau trước những thử thách của thiên nhiên. Mỗi ánh nhìn, mỗi cái thúc nhẹ đều mang theo một ngôn ngữ ngầm chỉ có bầy mới hiểu được. Ở đây, sư tử không chỉ sống, chúng việc nên lịch sử bằng sự hiện diện kiêu hãnh, kiên cường của mình. Chúng là linh hồn của vùng đất, là nhịp đập của thảo nguyên và là niềm kiêu hãnh hoang dã của thiên nhiên. Bình minh tràn ngập trên bãi cát, phủ lên thảo nguyên một màu vàng nóng chảy dưới bầu trời đang thức giấc. Bầy sư tử chậm rãi chuyển động, tắm mình trong ánh sáng dịu nhẹ xuyên qua những tán cây.
Tình cảm tuôn trào qua những cái liếm láp tinh tế, những cái vuốt ve và những tiếng gầm gừ sâu lắng trấn an giữa các thành viên trong gia đình. Mối liên kết này là sức mạnh lớn nhất của chúng, gắn kết chúng lại với nhau qua cả chiến thắng lẫn bi kịch. Sau khoảnh khắc tĩnh lặng cuối cùng, chúng vươn lên với vẻ duyên dáng tự nhiên. Mỗi bước đi đều thận trọng, cơ bắp cuộn tròn dưới lớp lông bóng mượt, bàn chân im lặng. Đôi mắt màu hổ phách của chúng dán chặt vào một đàn trâu rừng đang gặm cỏ bên bờ sông. Lũ trâu rừng ngẩng đầu lên, tai giật giật trước sự tiếp cận lặng lẽ. Bản năng kéo chúng lại gần nhau hơn, tạo thành một bức tường sừng và cơ bắp sống động. Đây không phải là một cuộc săn dễ dàng. Trâu rừng rất nguy hiểm khi tụ tập, nguy hiểm hơn hầu hết các con mồi khác. Bầy sư tử tiếp tục di chuyển, tìm kiếm cơ hội tấn công. Bầy trâu rừng không hề lơ là cảnh giác. Chúng liên tục quan sát chuyển động của sư tử. Con sư tử liên tục len lỏi tìm kẽ hở trong đàn trâu rừng. Cuộc đấu trí căng thẳng giữa kẻ săn mồi và con mồi. Con trâu rừng trưởng thành không hề tỏ ra sợ hãi. Ngược lại, hành động của nó là một thách thức đối với sư tử. Con sư tử cái dừng lại, tính toán tỷ lệ cược, đọc vì từng cử động và chuyển động của con mồi. Rồi bất ngờ, sự căng thẳng bùng nổ như dây cung bị kéo căng. Một con trâu rừng khổng lồ lao về phía trước, cơ bắp cuồn cuộn, sừng nhắm bắn với độ chính xác chết người. Cú va chạm thật tàn khốc, đập vào da thịt bằng một sức mạnh ghê rợn không thể ngăn cản. Trong khoảnh khắc, cơ thể cô lơ lửng trên không trung, nổi bật trên nền trời buổi sáng nhợt nhạt. Con sư tử cái bị thương nằm bất động, hơi thở dồn dập, sự sống dần tan biến vào lòng đất. Bình minh len lỏi trên bãi cát, nhưng không khí nặng trĩu sự báo thù và cơn thịnh nộ không nói nên lời. Những con sư tử xuất hiện từ bóng tối, đôi mắt rực cháy ký ức về mất mát cay đắng ngày hôm qua. Mỗi bước đi đều thận trọng, từng thớ thịt cuộn lại với lời hứa báo thù thầm lặng. Chúng di chuyển như một, được dẫn dắt bởi ánh mắt kiên định và quyết tâm thầm lặng của con đầu đàn. Ở phía xa, những con trâu đang gặm cỏ, không hề hay biết những kẻ săn mồi đang theo dõi từ đám cỏ. Những con sư tử chìm xuống thấp hơn, cơ thể tan chảy vào lòng đất, vô hình trước con mồi của chúng. Ánh mắt của con đầu đàn quét qua cả đàn, đánh giá điểm yếu và cơ hội. Một con trâu đứng tách ra, thong thả gặm cỏ, không hề biết mình đã bị chọn làm vật hy sinh. Một tín hiệu im lặng vang lên, không tiếng cầm, không tiếng kêu, chỉ có bản năng tấn công chung. Không gian bùng nổ với những chuyển động khi đàn sư tử lao tới từ mọi hướng. Con trâu giật mình, vó ngựa dồn dập, sừng vung vẩy thành những vòng cung tuyệt vọng. Một con sư tử cái lao vào sườn, hất con mồi mất thăng bằng.
Một con sư tử khác chặn đường phía trước, buộc con trâu phải loạng choạng sang một bên. Trận chiến trở thành một cơn bão, bụi tung mù mịt, tiếng gầm rú va chạm với tiếng vó ngựa vang rền. Con trâu vùng vẫy hết sức lực và thoát khỏi bầy sư tử. Tuy nhiên, với quyết tâm, con sư tử ngay lập tức đuổi theo và tiếp cận con trâu một lần nữa. Một con sư tử cái nhảy lên lưng trâu. Những con sư tử nhanh chóng chạy đến giúp đỡ, cắn con trâu nhiều chỗ. Con mồi được chọn gục xuống, ngực phập phồng, mắt mở to vì sợ hãi. Sư tử cái chớp lấy cơ hội, lao tới cắn phập hàm răng quanh cổ họng. Cú cắn của nó không ngừng nghỉ, từng giây trôi qua như vô tận cho đến khi tiếng màn trập cuối cùng báo hiệu hồi kết. Những con sư tử lùi lại, hai bên hông nhấp nhô, ánh mắt phản chiếu sự hài lòng chiến thắng. Đồng cỏ chìm vào nhịp điệu của bữa tiệc, hơi thở và thỉnh thoảng vang lên tiếng gầm gừ khe khẽ. Cuộc săn đuổi này không chỉ là sự sống còn, đó là sự trả thù được viết bằng nanh vuốt. Bình minh ngày mai có thể mang đến một trận chiến khác, một thất bại khác, một cơ hội khác để chứng tỏ sức mạnh. Hiện tại, bầy sư tử đang nghỉ ngơi, bụng no căng, tinh thần tạm thời được thư thái. Ánh nắng ban mai nhẹ nhàng xuyên qua tán lá, nhuộm vàng đồng cỏ. Bầy sư tử thức dậy sau giấc ngủ dài đêm dài, duỗi những chân tay nặng trĩu vì ngủ. Tiếng ngáp và tiếng lăn lộn uể oải lan tỏa khắp đàn như một nghi thức buổi sáng. Chúng xoa đầu, gặm tai và đùa nghịch đập đuôi nhau. Bên dưới sự dịu dàng này là tia lửa của một kẻ săn mồi, luôn sẵn sàng bùng cháy mà không báo trước. Sự thư giãn tan biến khi mục đích bắt đầu, cuộc săn sắp bắt đầu. Ánh mắt chúng hướng về đàn ngựa vằn xa xa, đang gặm cỏ yên bình dưới ánh nắng ban mai. Từng con một, những bóng vàng óng len lỏi vào đám cỏ cao. Bước chân của chúng lặng lẽ, mỗi chuyển động đều nhịp nhàng, mỗi hơi thở đều hòa nhịp với tiếng gió thì thầm. Một con ngựa vằn đột nhiên ngẩng đầu lên, tai vẫn lên, lỗ mũi phập phồng báo động. Bầy ngựa tản ra, đập xuống đất trong cơn hoảng loạn. Bầy sư tử dừng lại, đánh giá lại, không muốn lãng phí năng lượng vào một cuộc rượt đuổi theo kiểu phong kiến. Bầy vòng rộng, chúng hòa vào một sườn khác của vùng đất trống. Bầy ngựa vằn nghĩ rằng nguy hiểm đã qua, lại cúi đầu gặm cỏ. Bầy sư tử lại tiến đến gần, lặng lẽ len lỏi giữa biển xanh đang đung đưa. Con đầu đàn vẫy đuôi ra hiệu.
Thời khắc đã đến. Một con sư tử cái lao về phía trước, móng vuốt xé toạc mặt đất khi cơ thể nó biến thành một quả tên lửa vàng. Con sư tử cái khóa chặt mục tiêu đã chọn, thu hẹp khoảng cách với độ chính xác không ngừng nghỉ. Với cú lao cuối cùng, nó nhảy vọt lên, cơ thể nó va vào con ngựa vằn đang sải bước. Bữa tiệc đã bắt đầu. Hàm răng sắc nhọn xé, thịt tươi, máu nhuộm đỏ bộ lông vàng óng. Tiếng gầm chiến thắng vang vọng khắp đồng bằng, khẳng định khoảnh khắc này là của chúng. Cuộc săn này không chỉ là một bữa ăn, nó là minh chứng cho sự phối hợp, kiên nhẫn và sức mạnh. Trên đồng cỏ bất tận của Masai Mara, một bóng người mảnh khảnh lặng lẽ di chuyển sát mặt đất. Đó là loài báo Gepa châu Phi, một loài báo Gepa thuộc họ Caenyx, loài động vật nhanh nhất trên cạn, một loài vật mà từng cơ bắp, từng mạch máu được thiết kế để phục vụ một nhiệm vụ duy nhất: chạy và bắt mồi. Thân hình mảnh mai, đôi chân dài, cột sống linh hoạt và bộ ngực lớn của báo Gepa kết hợp lại tạo nên một cấu trúc lý tưởng cho việc chạy nước rút. Không giống như sư tử hay báo hoa mai, báo Gepa có móng vuốt không thể co lại hoàn toàn, giống như những chiếc gai giúp chúng bám chặt vào mặt đất khi tăng tốc. Đặc điểm đáng chú ý này cho phép báo Gepa đạt tốc độ lên tới 100 km, giờ chỉ trong vài giây đầu tiên, nhanh hơn cả tốc độ khởi động của một chiếc xe đua. Trên khuôn mặt báo Gepa có hai đường kẻ đen chạy từ mắt xuống hai bên mõm, không chỉ là dấu hiệu nhận dạng mà còn đóng vai trò như kính râm tự nhiên. Giúp giảm độ chói và tăng độ chính xác khi quan sát con mồi trên đồng cỏ nóng bức. Mặc dù tốc độ là vũ khí chính, nhưng chiến lược tấn công của báo Gepa đòi hỏi sự tính toán. Báo Gepa cẩn thận quan sát mục tiêu của chúng, thường là trẻ, già, yếu hoặc tách khỏi đàn, và chỉ tấn công khi có các yếu tố thuận lợi: hướng gió, khoảng cách, địa hình và nơi ẩn nấp. Không giống như nhiều loài ăn thịt khác, báo Gepa là loài săn mồi đơn độc. Trong một số trường hợp, đặc biệt là ở Serengeti, con đực có thể tụ tập thành nhóm nhỏ, thường là anh chị em ruột, để săn mồi theo đội hình. Tuy nhiên, hầu hết báo Gepa sống đơn độc và hoàn toàn phụ thuộc vào kỹ năng cá nhân để sinh tồn. Trên đồng cỏ rộng lớn, ánh nắng giữa trưa thiêu đốt từng ngọn cỏ khô, tạo nên luồng nhiệt nhẹ nhàng bốc lên từ mặt đất. Gió thổi nhẹ qua cánh đồng, mang theo mùi bụi, mùi đất,
và sự căng thẳng đang dần lan tỏa trong không khí. Một đàn báo Gepa đang di chuyển, không còn ẩn núp nữa. Giờ đây chúng phô bày thân hình mảnh mai, uyển chuyển. Mỗi bước đi nhẹ nhàng như lướt đi, nhưng đầy quyết tâm. Mỗi con giữ một khoảng cách chiến thuật, mắt dán chặt vào mục tiêu phía trước. Hai con đà điểu trưởng thành đang gặm cỏ giữa khoảng trống, không hề biết rằng chúng sắp trở thành trung tâm của một cuộc tấn công hoàn hảo. Bầy báo Gepa chọn con mồi này không phải vì nó dễ dàng, mà vì nó là một thử thách xứng đáng. Chỉ cần một bước đi sai lầm cũng có thể dẫn đến một cú đá gãy xương. Mặt trời đang dần lặn xuống dưới đường chân trời của người Maasai. Tôi ngắm hoàng hôn, nhôm những đồng cỏ nhấp nhô mênh mông với ánh sáng vàng rực. Giữa vùng đất rộng lớn, tách biệt với các loài động vật ăn cỏ khác, một đàn đà điểu châu Phi lặng lẽ tiến về phía bãi cát khô, một nơi lý tưởng để kiếm ăn và tìm bạn tình. Trong thế giới động vật, hiếm có loài nào kỳ lạ và oai nghiêm như đà điểu, loài chim lớn nhất hành tinh. Với chiều cao trung bình từ 1 đến 7 mét và cân nặng lên tới 150 kg, đà điểu châu Phi Stuio Camelus không thể bay, nhưng bù lại chúng là vận động viên thực thụ của thảo nguyên. Đôi chân dài và khỏe của chúng không chỉ giúp chúng chạy với tốc độ hơn 70 km, giờ mà còn trở thành vũ khí phòng thủ hiệu quả. Mỗi cú đá từ chân của đà điểu có thể gây thương tích nghiêm trọng cho kẻ thù, thậm chí sư tử hay linh cẩu. Cơ thể của đà điểu được thiết kế để chạy. Mặc dù đôi cánh nhỏ, nhưng chúng đóng vai trò quan trọng trong việc giữ thăng bằng khi di chuyển với tốc độ cao. Đôi mắt của chúng rất lớn, đường kính gần 5 cm, lớn nhất trong thế giới loài chim, giúp chúng phát hiện nguy hiểm từ xa, đôi khi lên đến hàng trăm mét. Trong môi trường bằng phẳng của đồng cỏ, thị lực đó là một vũ khí quan trọng. Đà điểu sống theo bầy nhỏ, từ vài cá thể đến vài chục con, thường bao gồm một con đực trưởng thành thống lĩnh và nhiều con cái. Chúng ăn nhiều loại thức ăn, cỏ, hạt,
trái cây rụng, rễ cây và thậm chí cả côn trùng và các loài bò sát nhỏ. Khi hoàng hôn buông xuống, bóng của đà điểu trên mặt đất dài ra, không khí trên đồng cỏ dần chuyển sang sự tĩnh lặng của màn đêm. Nhưng theo nhịp điệu của sự thay đổi mùa, đồng cỏ Maasai không hoàn toàn yên lặng. Một sự thay đổi tinh tế nhưng mạnh mẽ đang diễn ra khi mùa giao phối bắt đầu. Ánh nắng buổi sáng chiếu rọi trên bộ lông sẫm màu mượt mà của đà điểu đực trưởng thành. Da trên cổ và chân của nó chuyển sang màu hồng tươi, một dấu hiệu rõ ràng của sự gia tăng hormone sinh sản. Giữa đồng trống, con trống bước vào màn trình diễn đặc trưng của mình. Xung quanh, những con mái lặng lẽ quan sát nhưng không rời mắt. Sự lựa chọn không phải ngẫu nhiên, chỉ những con trống có vóc dáng cường tráng, bộ lông mượt mà và vẻ ngoài ấn tượng mới đủ sức thu hút bạn tình. Khi một con cái tiến lại gần và cúi đầu, một dấu hiệu chấp nhận quá trình giao phối diễn ra nhanh chóng nhưng thành công. Trên bãi đất trống, một cái hố nông đã được đào bằng chân và mỏ. Một tổ trứng, không chỉ một mà rất nhiều con cái trong đàn sẽ lần lượt đẻ trứng trong tổ chung này. Mỗi quả trứng gần bằng một quả bóng nhỏ với lớp vỏ dày màu trắng ngà nặng tới 5 kg. Đây là quả trứng lớn nhất trong toàn bộ thế giới động vật có xương sống. Mặc dù nhiều con cái tham gia đẻ trứng, nhưng chỉ có một con đực và một con cái đầu đàn được phép ấp trứng. Một mô hình đặc biệt hiếm thấy. Dưới cái nắng như thiêu đốt của Masai Mara, mặt đất dường như bốc hơi trong cái nóng giữa trưa. Không khí nặng nề, căng thẳng và tiếng chim chóc ríu rít trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Giữa khoảng đất trống, một con đà điểu cái đang ấp trứng. Thân hình to lớn của nó áp sát mặt đất, đôi cánh che phủ những quả trứng trắng ngà. Như một tấm khiên sống bảo vệ sự sống non nớt còn chưa thành hình. Giống như một khoảnh khắc yên bình, nhưng đôi mắt nó vẫn liên tục quan sát, ngước nhìn lên, đảo vòng, căng thẳng. Mọi chuyển động trên cỏ đều được ghi lại. Trong tự nhiên, ấp trứng không bao giờ là một hành động thụ động. Đó là một sự quan sát thầm lặng, nơi bất kỳ sai lầm nào cũng có thể gây tổn hại đến thế hệ tiếp theo. Tổ chim, mặc dù được đào thấp và ẩn trong cỏ khô, vẫn là mục tiêu hấp dẫn của những kẻ săn mồi. Từ phía sau một gò đất gần đó, một vài con chó rừng bắt đầu tiến lại gần, lặng lẽ di chuyển dưới lớp cỏ dày. Chúng đã ngửi thấy sự hiện diện của trứng. Đà điểu cái cảm nhận được điều gì đó. Nó hơi ngẩng lên, không rời khỏi vị trí, nhưng sẵn sàng phản ứng.
Thay vì lao thẳng đến để phòng thủ, đà điểu cái quyết định đánh lạc hướng. Cô vươn cổ lao về hướng ngược lại, tạo ra những tiếng vỗ cánh mạnh mẽ và một tiếng động lớn, làm bụi bay mù mịt. Một chiến thuật quen thuộc để thu hút sự chú ý của những kẻ săn mồi và bảo vệ tổ phía sau. Nhưng bầy chó rừng không bị lừa. Một con non hơn, nhanh hơn đã tách ra và lao thẳng đến, quả trứng ở rìa. Nó không hề do dự, không hề nao núng. Khi đà điểu quay lại thì đã quá muộn. Khi bụi lắng xuống và bầy chó rừng rút lui, không khí xung quanh tổ lại trở nên yên lặng. Nhưng không phải sự yên lặng của bình yên, mà là của khoảnh khắc chờ đợi. Dưới lớp cát nóng và đôi cánh đã không rời khỏi tổ nhiều giờ, những quả trứng đà điểu bắt đầu chuyển động. Vỏ trứng ngà rung lên nhẹ nhàng theo nhịp đẩy từ bên trong. Vài tiếng lách cách vang vọng, mong manh nhưng tràn đầy sức sống. Những vết nứt mỏng lan rộng như mạng nhện trên bề mặt. Từ bên trong, những chiếc mỏ nhỏ xíu bắt đầu nhô ra, kiên nhẫn gõ nhẹ mỗi lần để phá vỡ lớp vỏ đã bảo vệ chúng hơn 40 ngày. Trong vòng vài giờ, những quả trứng khác lần lượt nở ra. Cả tổ giờ đây là một đàn đà điểu non tụ tập bên cạnh những đôi chân cao của chúng. Dưới sự bảo vệ của đà điểu đực và cái, những chú đà điểu còn nhanh chóng học cách thích nghi với môi trường khắc nghiệt. Những đàn con không được dạy bằng lời nói. Nhưng bằng cách quan sát và bắt chước, chúng bắt chước cách bố mẹ mổ đất, chọn hạt, đào rễ cây và tránh côn trùng nguy hiểm. Trên nền trời xanh không một gợn mây, mặt đất khô cằn dần nóng lên dưới ánh nắng giữa trưa. Phía xa, một vũng nước nông hiếm hoi còn sót lại sau những cơn mưa mùa trước. Đây là điểm đến thường xuyên của nhiều loài, nơi các đàn động vật đến để giải khát, tìm thức ăn, hoặc đơn giản là để tránh nóng. Từ sau đám cỏ cao gần mép nước, bầy chó rừng châu Phi lại xuất hiện. Chúng không vội vã, không cần ẩn núp, chỉ thong thả bước đi, nhưng mang trong mình bản năng cảnh giác. Tai chúng dựng đứng, mắt liên tục quan sát mọi chuyển động trong không gian. Hôm nay, chúng nán lại quanh mép nước, không săn mồi nhưng cũng không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào. Chó rừng châu Phi liếm và Picties là loài ăn thịt có tính xã hội cao, đặc trưng bởi bộ lông vàng, đen và trắng. Không có hai cá thể nào giống hệt nhau. Chúng có thân hình mảnh khảnh, chân dài, tai to và một trái tim mạnh mẽ. Tất cả đều được tối ưu hóa cho những cuộc săn mồi dai dẳng, có thể kéo dài hàng km.
Không giống như những loài săn mồi đơn lẻ khác, chó rừng săn mồi theo bầy có tổ chức, thường từ 6 đến 20 cá thể. Chúng phối hợp hoàn hảo thông qua tiếng gọi, cử chỉ và phản ứng nhanh như một đơn vị chiến đấu được huấn luyện bài bản. Một khi đã chọn được mục tiêu, chúng sẽ không bỏ cuộc cho đến khi con mồi gục ngã vì kiệt sức. Dưới ánh nắng chói chang chiếu xuyên qua mặt nước lấp lánh, đàn đà điểu con vẫn chậm rãi di chuyển về phía vũng nước. Phía sau, đà điểu đực và cái đã nhận thấy sự hiện diện của mối đe dọa. Không mất nhiều thời gian để cặp đà điểu buộc đàn chó phải rút lui về mép cỏ rậm rạp, không còn mối đe dọa trực tiếp nào nữa. Trật tự tạm thời được lập lại. Trong vùng đất khắc nghiệt, những khoảnh khắc phòng thủ quyết định chính là ranh giới giữa mất mát và sự sống còn. Đối với đà điểu, sức mạnh không nằm ở móng vuốt mà nằm ở tốc độ, lòng dũng cảm và quyết tâm bảo vệ sinh linh non trẻ được trao vào tay chúng. Khi mặt trời bắt đầu lặn ở chân trời phía tây, ánh sáng cam tắt dần. Đồng cỏ Masai Mara mang một sắc màu huyền bí. Những ngọn cỏ cao đung đưa trong gió chiều, chim săn mồi bay vòng tròn trên cao.